Chào mọi người đã đến với phần giải thích chủ đề ngày hôm nay. Chúng ta chuẩn bị bước vào một hành trình cực kỳ thú vị đấy. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bóc trần một sự thật có thể làm thay đổi hoàn toàn góc nhìn của mọi người. Những thứ tưởng chừng như hiển nhiên, những điều bình dị trong cuộc sống hàng ngày mà chúng ta luôn coi là chân lý, thực chất lại được xây dựng trên một nền tảng đầy dẫy những bí ẩn khoa học khổng lồ và chưa hề có lời giải. Nào, hãy cùng lật mở những tấm màn bí mật này để xem thế giới của chúng ta thực sự kỳ diệu và khó đoán đến mức nào nhé. Thử nghĩ xem, liệu khoa học đã thực sự giải mã được mọi thứ trên đời chưa? Đôi khi, chúng ta cứ đinh ninh rằng nhân loại đã nắm trong tay toàn bộ các quy luật cơ bản của tự nhiên rồi. Kiểu như, chuyện gì cũng có thể giải thích bằng công thức, đúng không? Nhưng thực tế thì sao? Liệu chúng ta đã thực sự chạm đến gốc rễ của vạn vật? Hay tất cả chúng ta chỉ đang sống dưới một ảo ảnh của sự chắc chắn? Đã đến lúc chúng ta phải dừng lại một nhịp và nhìn nhận lại những điều tưởng chừng như đã biết quá rõ. Nghe này, có một sự thật chắc chắn sẽ khiến nhiều người giật mình. Thậm chí là những thứ cơ bản nhất, cốt lõi nhất tạo nên sự tồn tại của chúng ta, như là ngụm nước chúng ta uống mỗi ngày hay khoảng thời gian đang không ngừng trôi qua ngay lúc này. Vâng, chúng vẫn là những dấu hỏi lớn đối với khoa học hiện đại. Dù công nghệ của chúng ta có đi xa đến đâu, các bộ óc vĩ đại nhất vẫn đang phải vò đầu bứt tai trước những yếu tố căn bản nhất của vũ trụ này. Được rồi, phần đầu tiên, hãy cùng lặn sâu vào những bí ẩn về nước. Mọi người hãy thử tưởng tượng một tình huống cực kỳ quen thuộc thế này. Chúng ta ném một chai nước vào ngăn đá tủ lạnh để làm lạnh nhanh, rồi sau đó quên bẵng đi. Sáng hôm sau tỉnh dậy, mở tủ lạnh ra và thấy chai nước không chỉ đóng băng mà còn nứt toác, vỡ tung tóe. Ủa, tại sao lại thế? Tại sao một chất lỏng nuôi dưỡng sự sống lại có những đặc tính đi ngược lại hoàn toàn với các định luật vật lý cơ bản như vậy? Chà, điểm mấu chốt nằm ở con số 9% này đây. Hầu hết mọi chất lỏng ngoài kia khi bị làm lạnh và chuyển sang dạng rắn, chúng sẽ co rúm lại, đó là quy luật tự nhiên. Nhưng nước thì không, nó từ chối tuân theo luật chung. Khi đông đá, thể tích của nó không hề co lại mà lại phình to ra thêm khoảng 9%. Và mọi người biết không, chính sự giãn nở tưởng như vô lý này là thủ phạm làm vỡ tung các đường ống nước dày cộp ở những vùng băng giá, hay làm nát bét cái chai nước trong tủ đông của chúng ta đấy. Kỳ lạ là ở chỗ, cho đến tận phút này, giới khoa học vẫn chưa thể chốt lại được một cách hoàn chỉnh tại sao nước lại làm như thế. Có một giả thuyết khá phổ biến cho rằng, có thể là do các bọt khí bị kẹt lại bên trong cấu trúc của băng. Nhưng nhấn mạnh với mọi người một chút, đây hoàn toàn chỉ là những lời đoán mò chưa được xác nhận. Cơ chế thực sự đằng sau hiện tượng bùng nở này vẫn cứ là một bí ẩn to đùng. Chưa hết đâu nha. Mọi người đã bao giờ trượt ngã oạch một cái trên mặt băng chưa? Nếu có rồi thì chúng ta nên tự hỏi một câu nghe rất ngớ ngẩn nhưng cực kỳ khó trả lời. Tại sao băng lại trơn đến thế? Làm thế nào mà một cục nước đá rắn chắc, lạnh ngắt lại có thể biến thành một cái bẫy trơn tuột nguy hiểm đến mức làm đau đầu giới khoa học suốt hơn một thế kỷ qua? Nghe thì đơn giản, nhưng để tìm ra câu trả lời thực sự thì gần như là bất khả thi. Trong nỗ lực để giải mã hiện tượng này, các nhà nghiên cứu đã ném ra một ý tưởng về lớp nước siêu mỏng. Họ đoán rằng áp lực từ bước chân chúng ta hoặc một sự thay đổi nhiệt độ nhỏ xíu nào đó đã vô tình ép bề mặt băng tan ra thành một lớp nước mỏng dính. Nhưng sự thật mất lòng là đây vẫn chỉ là một lý thuyết chưa hề được chứng minh. Thực sự không một ai có thể đứng ra khẳng định 100% điều gì đã làm cho băng trơn trượt như vậy trong thế giới thực cả. Chuyển sang phần thứ hai, chúng ta có một thứ gọi là nghịch lý hiệu ứng Mpemba. Khái niệm này nghe hơi lạ tai đúng không? Nói một cách dễ hiểu thì đây là một nghịch lý đáng kinh ngạc về nhiệt độ. Nó đã làm giới học giả vò đầu bứt tai từ tận thời cổ đại cơ, và nó thách thức mọi suy nghĩ logic thông thường của chúng ta. Về cơ bản, hiệu ứng Mpemba là một hiện tượng vô cùng trớ trêu, nơi mà nước nóng lại đóng băng nhanh hơn nước lạnh trong một số điều kiện nhất định. Mọi người có thể thấy điều này thật phi lý, kiểu như đi ngược lại lẽ thường. Nhưng giới khoa học thực sự phải dùng hẳn một thuật ngữ riêng cho nó đấy. Cứ thử đặt nước nóng lên bàn cân với nước lạnh trong cùng một môi trường nhiệt độ khắc nghiệt xem. Kết quả là cốc nước nóng lại về đích chạm đến trạng thái đóng băng trước. Thật vô lý đúng không? Cứ mỗi lần thí nghiệm chứng minh điều này xảy ra, nó lại như một cú tát vào mặt vật lý học hiện đại vậy. Chẳng ai dám chắc nguyên nhân gốc rễ là gì. Liệu có phải chúng ta đang hoàn toàn mù tịt với một quy luật ẩn giấu nào đó của năng lượng và nhiệt độ chăng? Rồi, tạm gác lại chuyện nước nóng nhé. Bây giờ chúng ta cùng đến với phần thứ ba, ảo ảnh của thời gian. Hãy cùng phóng to góc nhìn ra xa một chút. Chúng ta sẽ rời mặt đất để bay vào những hiện tượng vĩ mô và trừu tượng nhất của vũ trụ. Chắc hẳn ai cũng biết thiên tài Albert Einstein rồi đúng không? Ông từng nói một câu cực kỳ kinh điển: thời gian không cố định, nó thay đổi tùy thuộc vào hoàn cảnh. Đây thực sự là một phát hiện bẻ cong tâm trí con người. Các ghi chép vật lý đã chỉ ra một điều kỳ lạ. Nếu chúng ta cứ ngồi yên một chỗ, thực chất chúng ta đang già đi chậm hơn so với khi chúng ta di chuyển không ngừng. Thời gian hóa ra chẳng phải là một nhịp đập đều đặn, giống hệt nhau cho mọi người, ở mọi nơi như chúng ta vẫn tưởng.
Và đây, điều này được chứng minh cực kỳ rõ ràng qua chính cái hệ thống định vị GPS mà chúng ta xài trên điện thoại mỗi ngày. Nếu chúng ta so sánh thời gian đang trôi qua trên trái đất với thời gian ở trên các vệ tinh GPS tiếp ngoài không gian, sự chênh lệch là hiển nhiên. Đối với các vệ tinh đang bay với tốc độ chóng mặt kia, thời gian thực sự trôi chậm hơn so với chúng ta ở dưới mặt đất. Không gian, khối lượng và tốc độ di chuyển, chúng đã trực tiếp bóp méo dòng chảy của thời gian một cách không thể chối cãi. Nhưng khoan đã, thời gian trôi nhanh hay chậm chưa phải là câu hỏi nhức nhối nhất. Câu hỏi thực sự là tại sao thời gian chỉ chịu trôi về đúng một hướng duy nhất? Hãy nghĩ mà xem, nhờ những siêu kính viễn vọng, khoa học đã cho phép chúng ta nhìn ngược về quá khứ hàng tỷ năm trước của vũ trụ, hứng lấy những tia sáng từ thuở sơ khai. Vậy thì cớ sao con người lại không thể tự mình du hành ngược về hôm qua? Tại sao mũi tên thời gian chỉ nhất quyết phóng thẳng về phía trước? Thậm chí, giới học thuật còn có một ý tưởng điên rồ và gây sốc hơn thế này. Bản thân thời gian có thể không hề tồn tại độc lập như một thực thể vật lý. Nghe sốc chưa? Thay vào đó, thời gian rất có thể chỉ là một ảo ảnh hoàn hảo do chính bộ não và nhận thức của con người nhào nặn ra. Đó chỉ là cách não bộ chúng ta dùng để sắp xếp các sự kiện để chúng khỏi bị rối tung bênh lên mà thôi. Nếu đúng là như vậy, thì quá khứ, hiện tại hay tương lai mà chúng ta vẫn đang sống chết trải nghiệm, suy cho cùng, chỉ là một sản phẩm cấu trúc của bộ não. Cuối cùng, phần thứ tư, hãy nói về những bí mật của vũ trụ đa chiều. Nào, hãy cùng zoom ra xa nhất có thể nhé, chạm đến quy mô khổng lồ nhất, nhức não nhất, bản chất thực sự của cái không gian mà chúng ta đang đứng. Sự thăng cấp của các chiều không gian chắc chắn sẽ làm mọi người choáng ngợp. Hàng ngày, chúng ta sống, ăn ngủ, đi lại hoàn toàn gói gọn trong không gian 3 chiều. Nhưng bằng toán học, các nhà vật lý đã chứng minh vũ trụ này khủng khiếp hơn thế nhiều. Chúng ta có không gian 4 chiều, 5 chiều và thậm chí có cả những lý thuyết dõng dạc đề xuất sự hiện diện của không gian 11 chiều. Những không gian vô hình này đang hoạt động song song nhưng lại vượt xa hoàn toàn khả năng cảm nhận của loài người. Nói tóm lại, điểm mấu chốt mà chúng ta cần khắc sâu ở đây là toàn bộ cái thế giới 3 chiều quen thuộc, nơi chúng ta cười khóc mỗi ngày này, rất có thể chỉ là một mảnh ghép siêu nhỏ cỡ hạt cát trong một bức tranh vũ trụ vĩ đại hơn gấp vạn lần. Chúng ta thực chất đang bị nhốt trong một góc nhìn cực kỳ hạn hẹp, chỉ lờ mờ quan sát được một phần của cái mê cung đa chiều phức tạp đến mức không tưởng. Và khoa học của chúng ta mới chỉ rụt rè đặt những bước chân đầu tiên vào mê cung đó thôi. Thế nên, nếu không gian rộng lớn và vĩ đại hơn chúng ta tưởng tượng gấp nhiều lần, và nếu thời gian chỉ là một cú lửa ngoạn mục của tâm trí, thì mọi người thử nghĩ xem, câu hỏi điên rồ cuối cùng đặt ra cho tất cả chúng ta là gì? Liệu toàn bộ vũ trụ này có phải chỉ là một giấc mơ? Nội dung của chúng ta hôm nay xin phép được khép lại bằng một câu hỏi đầy trăn trở này. Rõ ràng, nó không chỉ nhắc nhở chúng ta phải khiêm tốn trước sự nhỏ bé của kiến thức nhân loại, mà còn thắp lên một sự tò mò cháy bỏng về những bí ẩn vĩ đại ngoài kia đang chờ ngày được đưa. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã Khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều.